Non, c'est pas du tout taquiné. Je suis très contente que vous posiez cette question parce qu'en fait, l'Opéra de Paris a pour règle de stopper le contrat systématiquement, quelle que soit la forme physique, à 42 ans et demi. C'est une règle pour tout le monde. Et c'est une règle que je trouve très bien parce que c'est beaucoup plus sain et beaucoup plus agréable de savoir que c'est une règle pour tout le monde. Parce que vous savez, dans d'autres compagnies, aux États-Unis par exemple, ou en Italie, le directeur convoque la danseuse vers 35-38 ans à peu près, et puis lui dit d'un air embarrassé, bon, est-ce que tu as pensé à la suite, qu'est-ce que tu voudrais faire après? En fait, il n'y a pas de règle pour arrêter de danser. Et je trouve que c'est assez déprimant et assez désagréable d'avoir quelqu'un qui vous dit ben maintenant il faudrait peut-être arrêter. Ça prouve qu'on n'est plus aussi bien. Et à l'Opéra de Paris, c'est une règle. Donc en fait, libre à chacun, selon sa forme physique, de continuer ou pas. Donc moi, en ce qui me concerne, je n'ai pas de problème physique et je suis, pour l'instant, hein, je touche du bois par superstition, je continue à danser et à m'entraîner de manière régulière et à pouvoir danser. Donc c'est une chance. Et donc personne ne me dicte de m'arrêter et personne ne me dit tu n'es pas aussi bien qu'avant. C'est juste, voilà. Officiellement, j'ai arrêté. C'est un titre, Danseuse étoile, c'est un titre qu'on garde à vie, tout comme les ministres et les présidents de la République. Mais maintenant, je choisirai moi-même de m'arrêter de danser complètement. Voilà, ça n'aura rien à voir avec ma forme physique. Voilà, la retraite à l'opéra est simplement une règle. Để trả lời câu hỏi với chị này thì phải nói thế này, là ở nhà hát quốc gia Paris ấy là người ta có một cái quy định thành văn luôn, thành văn bản đấy, là người ta dừng hợp đồng với tất cả các vũ công ngôi sao khi mà các vũ công ngôi sao được 42 tuổi 6 tháng, 42 tuổi rưỡi đấy thì dừng. Thì tôi thấy là quy định này rất là hay. Quy định này nó cũng rất là phù hợp bởi vì là người vũ công lúc đó thì người ta biết được là vào thời gian sau đó người ta sẽ phải tiến hành công việc gì. Thì đối với tại các nhà hát khác như là của Ý hoặc là của Mỹ thì người ta lại không có quy định về tuổi. Thì lúc đấy giám đốc nghệ thuật sẽ gọi các vũ công lên, khi đó họ được 35 hoặc là 38 tuổi để hỏi là thế nào, thế thì cô có dự định thế nào trong tương lai. Thì tôi thấy cái đấy nó không hay, nên có một cái quy định là 42 tuổi, dù là sức khỏe như nào, 42 tuổi rưỡi chúng ta cũng sẽ dừng. Thế thì cái quy định này rất là tốt, và bản thân tôi ấy thì là tôi không có vấn đề gì về sức khỏe, tôi nhảy vẫn là tốt, và cái này nó không ảnh hưởng tí gì đến cái phong độ của tôi cả. Cái điểm khác là bây giờ là tôi hoàn toàn có thể là tập trung cho những gì mà tôi muốn, không nhảy cho nhà hát, tức là không múa cho nhà hát nhạc vũ kịch Paris nữa, thì sẽ làm rất nhiều các chương trình khác, làm thiết kế, và bản thân tôi thì tôi thấy vẫn là sung sức, nhảy hoàn toàn tốt. Cái quy định là phải dừng ở 42 tuổi rưỡi, đấy là một cái quy định chung của nhà hát quốc gia Paris, và của tôi là tôi dừng, không ký hợp đồng nữa thôi, thì mình vẫn tiếp tục, bởi vì là mình vẫn còn phong độ và chưa có ai chê trách gì về phong độ của tôi.